COVID-19 hôm nay, số mắc mới tiếp tục kéo thấp, hơn 4.000 ca tại 40 tỉnh. Ngày 6 tháng 10, Bộ Y tế cho biết có 4.356 ca mắc mới COVID-19 tại 40 tỉnh thành, số ra viện là hơn 10.000 trường hợp. Các ca tử vong cũng đang được kéo thấp, cho thấy dịch đang dần được kiểm soát. Tính từ 17 giờ ngày 5 tháng 10 đến 17 giờ ngày 6 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.363 ca nhiễm mới. Trong đó 7 ca nhập cảnh và 4.356 ca ghi nhận trong nước tại 40 tỉnh, thành phố, có 2.223 ca trong cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.960, Bình Dương, 852, Đồng Nai, 534, An Giang, 180, Kiên Giang, 79, Long An, 74, Tiền Giang, 72, Bình Thuận, 60, Đắk Lắk, 58, Trà Vinh, 52, Khánh Hòa, 47, Đồng Tháp, 47, Cần Thơ, 44, Tây Ninh, 41, Bạc Liêu, 32, Hà Nam, 25, Cà Mau, 22, Bến Tre, 21, Vĩnh Long, 20, Gia Lai, 20, Bình Định, 18, Bà Rịa, Vũng Tàu, 17, Ninh Thuận, 14, Hà Nội, 9, Quảng Nam, 8, Đắk Nông, 7, Quảng Ngãi, 7, Quảng Bình, 7, Bình Phước, 5, Thừa Thiên Huế, 5, Nghệ An, 5, Kon Tum, 4, Thanh Hóa, 2, Nam Định, 2, Lạng Sơn, 1, Sơn La, 1, Ninh Bình, 1, Hà Tĩnh, 1, Phú Yên, 1, Đà Nẵng, 1, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 5.689 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 822.687 ca nhiễm, đứng thứ 43 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 8.357 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 818.091 ca, trong đó có 751.907 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 11 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Thái Bình, Lào Cai. Có 7 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Bắc Ninh, Lạng Sơn. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 403.454, Bình Dương 218.812, Đồng Nai 52.551, Long An 33.015, Tiền Giang 14.303. Về tình hình điều trị, trong ngày có 10.033 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 757.086 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.743 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.897, thở oxy dòng cao HFNC 907, thở máy không xâm lấn 169, thở máy xâm lấn 747, ECMO 23. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 119 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 88, Bình Dương 16, Tiền Giang 2, Long An 2, Đồng Nai 2, Đồng Tháp 2, Tây Ninh 2, An Giang 2, Bình Định 1, Cần Thơ 1, Kiên Giang 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 136 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 20.098 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 135 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 5 tháng 10 có 1.148.557 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 48.155.037 liều, trong đó tiêm một mũi là 35.933.360 liều, tiêm mũi 2 là 12.221.677 liều.